Nhà mình vừa mua biệt thự, bố dắt em trai, mẹ ông chủ chó cùng nhau chuyển vào. Còn tôi, kéo vali nặng trĩu, bị bỏ lại ngoài cửa. Họ bảo tôi về căn hộ cũ tầng 30. Kiếp trước, tôi đã khóc lóc, van xin để được ở lại. Nhưng bố mẹ lại nhốt tôi vào hầm biệt thự để suy nghĩ lại. Sau đó, một trận mưa lớn kéo dài suốt 2 tháng, ngập chìm cả thành phố. Tôi bị kẹt trong hầm và không qua khỏi. Còn bố mẹ và em trai kịp chạy về căn hộ cũ, thoát nạn. Một lần nữa mở mắt, tôi trở về ngày chuyển nhà này. Con gái chết tiệt, đặt hành lý xuống. Con về căn hộ cũ mà ở đó tầng 30, không khí tốt hơn. Trước đây chúng ta ở tòa 15, phòng 3001. Đó là tầng cao nhất, cách khu biệt thự chỉ 5 phút đi bộ. Chỉ 5 phút thôi. Nhưng trong lòng tôi, sóng gió đang cuồn cuộn. Bởi vì tôi đã sống lại, bề ngoài tôi im lặng. Nhưng trong lòng dậy sóng dữ dội. Tôi nhớ lại tất cả những gì đã xảy ra. Tim vẫn run rẩy vì sợ hãi. Ông trời ơi, sao lại như vậy chứ? Con bé này, tao bảo mày đặt hành lý xuống rồi về căn hộ cũ. Mày điếc à? Bố tôi luôn thế. Với tôi thì toàn đánh đập hoặc mắng mỏ. Nhưng lần này, tôi chọn lùi lại một bước, từ từ ngẩng đầu lên. Cố gắng nở một nụ cười. Dạ vâng, con sẽ về ngay. Con không làm phiền mọi người đâu. Con sẽ về căn hộ cũ thật ngoan. Không làm phiền gia đình mình nữa. Thật thú vị làm sao? Sao cuộc đời lại khác biệt đến thế? Em trai thì hoạt bát đáng yêu, còn chị gái thì như một cái bóng vô hình, nhìn đã thấy bực mình. Ôi bố ơi, đừng nói chị như vậy mà. Chị là người ít nói thôi. Chị thích làm hơn là nói mà. Em trai cười lộ cả má lúng đồng tiền. Thoạt nhìn như đang bênh vực tôi, nhưng thực chất đầy vẻ tự mãn. Thôi, vào nhà nhanh lên, đừng để ý con bé này nữa. Trời nóng quá chịu không nổi. Đừng để cúng cưng của mẹ bị nóng nhé. Mẹ ông chủ chó Tê đi bước nhanh vào nhà. Cả gia đình 3 người vui vẻ chuyển vào biệt thự mới. Không ai thèm nhìn tôi thêm một lần, nhưng tôi nắm chặt chiếc chìa khóa căn hộ cũ trong túi. Lòng căng thẳng bỗng chốc thả lỏng. Kiếp này, tôi không còn mơ về tình thân nữa. Điều tôi cần bây giờ là mạng sống. Căn hộ cũ chính là mạng sống của tôi. Cả nhà đều quên mang theo chìa khóa. Chỉ có mình tôi mang theo. Chiếc chìa khóa này sẽ quyết định mạng sống của tất cả mọi người. Tôi quay lưng bước đi. Lòng chợt thấy nhẹ nhõm kỳ lạ. Tôi biết rõ, đêm nay sẽ có một trận mưa lớn kỳ lạ đổ xuống. Nó đủ sức phá hủy toàn bộ khu biệt thự, và các chuyên gia dự đoán nó có thể kéo dài suốt 2 tháng. Toàn bộ tầng thấp của khu dân cư sẽ gặp nguy hiểm. Nhưng dù mưa lớn đến đâu cũng không thể ngập tới tầng 30 được. Vậy nên, tôi chỉ cần tích trữ đủ thức ăn, rồi khóa chặt cửa sổ và cửa chính là có thể sống sót an toàn. Đã quyết định xong, tôi lập tức chạy tới siêu thị gần khu nhà để mua sắm điên cuồng. Đáng tiếc, tôi chẳng có nhiều tiền, chỉ có vỏn vẹn 300 tệ tiết kiệm từ lâu. Tôi cố gắng mua những thứ thiết yếu, bền và gọn nhẹ, bao gồm mì ăn liền, nước khoáng, thực phẩm chế biến nhanh. Tiền quá ít, thật sự không đủ. Nếu mưa lớn kéo dài suốt 2 tháng, tôi có sống sót cũng chỉ trong cảnh đói khát mà thôi. Đang lo lắng, mẹ bất ngờ gửi cho tôi một khoản chuyển khoản, cả thảy 30.000 tệ. Em trai nói phòng khách quá nóng. Giờ mẹ đặt mua một chiếc máy lạnh đứng. Bảo người ta giao ngay lập tức. Trễ thời gian rồi. Xem mẹ không đánh chết con. Thật đúng là thiếu gì thì lại có cái đó. Quay đầu lại, tôi bắt đầu mua sắm điên cuồng. Biết rằng trong thời gian mưa bão sẽ mất nước và điện. Tôi cố gắng chọn những món đồ có thể ăn ngay. Tôi bận rộn đến toát mồ hôi. Chạy đi chạy lại giữa siêu thị và căn hộ cũ. Không một phút nghỉ ngơi. Khi trời đã tối, tôi lại xách về một túi thuốc lớn. Và cả những thứ để tự vệ như bình xịt hơi cay, dùi cui điện. Khi tôi vừa cảm thấy an tâm hoàn toàn, vài giọt mưa rơi xuống đỉnh đầu tôi. Ở chân trời xa xăm, ánh chớp rồng bay uốn lượn bất ngờ xuất hiện. Xé toạc màn đêm, tiếng sấm vang rền như làm rung chuyển cả thiên nhiên. Toàn bộ thế giới như run lên vì sợ hãi. Mưa bắt đầu rơi, nhưng chưa lớn lắm. Tôi nhanh chóng chạy về nhà. Về đến nơi, tôi khóa chặt cửa chính, rồi đóng kín tất cả các cửa sổ và cửa ra vào. Nhưng tôi vẫn cảm thấy chưa đủ an toàn. Thế là tôi lấy hết thùng nước trong nhà, đổ đầy nước sạch, rồi xếp chúng chắn trước cửa. Làm xong tất cả, tôi cuối cùng cũng có thể thở phào nhẹ nhõm. Đúng lúc này, mẹ gọi điện cho tôi. Bà gọi liên tục hơn 10 cuộc. Tô Uyển, mày chết ở đâu rồi? Điều hòa mày mua đâu rồi? Không có gì hết. Em trai sắp chết nóng rồi đây này. Đừng lo. Đợi em trai chết nóng rồi, sẽ không cần điều hòa nữa đâu. Con danh, mày nói cái gì? Ta cúp máy ngay lập tức. Lần này, ta sẽ chờ 3 người quỳ xuống cầu xin ta. Ngay tận thế đã đến với trận mưa lớn. Bố mẹ độc ác nhốt tôi vào hầm để phản tỉnh. Sau đó, một trận mưa kéo dài suốt 2 năm rưỡi, ngập chìm toàn bộ thành phố. Trong hầm, tôi bị nước cuốn trôi mà chết. Lần này, tôi tái sinh trở lại. Đã chuẩn bị sẵn một lượng lớn nhu yếu phẩm. Các người đừng hòng bước vào đây. Hoàn thành mọi thứ, tôi thoải mái tắm rửa bằng nước nóng.
Tắm xong, tinh thần tôi sảng khoái vô cùng. Nhìn ra ngoài một chút, bầu trời đã tối đen như mực. Mưa lớn ào đổ xuống. Cả thế giới như bị bao phủ bởi một tấm vải đen dày đặc. Và tấm vải ấy không ngừng nhỏ giọt nước. Tôi nhìn mà lòng run lên. Thôi thì mở một hộp đồ ăn tự nấu. Cùng với đùi gà và cá khô, tôi bắt đầu ăn. Đúng lúc này, điện thoại lại rao. Là tin nhắn từ nhóm chat gia đình. Tôi mở ra xem thử. Em trai Tô Diệu đang gửi tin nhắn. Mưa lớn quá. Ba mẹ ơi, con hơi sợ. Ba mẹ có thể vào phòng con không? Con ngoan đừng sợ. Ba qua ngay đây. Mẹ luôn sẵn sàng. Ngay lập tức qua chăm sóc con. Chẳng mấy chốc, Tô Diệu đăng một bài lên mạng xã hội. Là bức ảnh selfie của cả gia đình với chú chó trong phòng ngủ. Đăng si tô gì vẫn chưa đủ. Cậu ta còn đăng vào nhóm chat. Cố tình tag tôi, muốn xem tôi buồn cười. Chị ơi, chị ở đâu? Có sợ không? Nghe nói chị muốn em chết nóng, nên không cần mua điều hòa nữa. Chị ghét em vậy sao? Chị ơi, em có ba mẹ bên cạnh mà vẫn sợ. Chị ở một mình trong căn hộ cũ chắc chắn càng sợ hơn đúng không? Ha ha, tôi vừa ăn xong đùi gà, dọn dẹp rác gọn gàng, đóng gói và bỏ vào phòng của cậu ta. Rồi chụp một bức ảnh gửi vào nhóm chat. Mày làm gì mà vứt rác vào phòng tao? Mưa lớn quá, không xử lý được. Tạm thời dùng phòng mày để tránh mùi hôi lan ra ngoài. Con danh, mày muốn chết phải không? Sao mày dám vứt rác vào phòng em trai? Đồ điên! Ngay lập tức dọn sạch phòng cho em trai. Nếu không, coi chừng tao đánh chết mày. Tôi gửi một biểu tượng mặt cười hì hì rồi tắt máy. Khi tôi tỉnh dậy, trời đã sáng rõ. Mưa vẫn không ngừng. Nhưng tôi đã chuẩn bị sẵn sàng nên không hề hoảng loạn. Trong khi đó, bố mẹ và em trai tôi bắt đầu hoảng loạn từ nửa đêm. Họ gõ cửa suốt nửa đêm, ngay cả bây giờ họ vẫn đang gõ. Tôi lạnh lùng bước tới cửa. Nghe thấy tiếng họ nói, con danh này không có ở nhà. Nó đã đi từ tối qua rồi sao? Nó làm chúng ta tức điên. Chắc sợ chúng ta tìm nó để tính sổ. Làm sao bây giờ? Tôi mệt và đói quá. Mở cửa nhanh lên. Giờ mưa lớn thế này, không thể gọi thợ khóa được đâu. Cưng à, đừng lo, có bố đây mà. Đều tại con tiện nhân Tô Uyển. Không để lại chìa khóa ở biệt thự. Đợi gặp lại phải đánh gãy tay nó mới được. Ở đây có một cái rìu cũ. Chúng ta phá cửa đi. Ôi, không được, bố ơi. Nếu phá cửa, phát hiện con ở trong nhà, chắc chắn sẽ giết chết con mất. Đúng lúc bố chuẩn bị phá cửa, bên ngoài bỗng nhiên mưa to hơn. Bầu trời cũng sáng hơn chút. Mưa đã ngừng rồi. May quá, chưa kịp phá cửa. Quay về biệt thự thôi. Tôi đã nói rồi, làm gì có chuyện mưa mãi được chứ. Sau khi họ rời đi, tôi cuối cùng cũng thở phào nhẹ nhõm. Tôi biết rõ họ có lẽ đã từ bỏ cơ hội sống sót duy nhất của mình. Ngay sau khi bố mẹ trở về biệt thự, mưa lại tiếp tục, bão lớn lại trút xuống. Vài ngày sau, cả thành phố hoàn toàn tê liệt. Nhóm chat gia đình im lặng mấy ngày nay lại có tin nhắn. Tôi vừa tìm thấy cục sạc dự phòng. Sạc xong rồi, tình hình mọi người thế nào? Tôi bị mắc kẹt trên ban công tầng 2. Phòng khách dường như bị rò điện. Không dám động đậy gì hết. Anh yêu, chúng tôi đang trốn ở gác mái. May mà mang theo được ít mì gói. Ăn tạm chắc không chết đói đâu. Thế nào rồi? Tôi nhặt được một bó chùi thối. Trôi nổi đến đấy. Vài ngày tới chỉ có thể ăn nó thôi. Bố ơi, con đói quá. Con sắp chết rồi. Mẹ ơi, con chịu không nổi nữa. Mẹ nhanh đi tìm đồ ăn cho con đi. Cưng à, đừng khóc. Mẹ nhìn thấy bên villa đối diện có người. Lát nữa mẹ qua xin chút đồ ăn. Đồ ăn còn phải xin sao? Không phải mở miệng là có à? Tô Lai, đồ hỗn. Con danh, mày kiếm đồ ăn ở đâu vậy? Đưa ngay cho tao. Tô Huyền, mày ở trên đó sao không mở cửa? Mày muốn chết à? Tôi không trả lời. Quay ngược lại, tôi bắt đầu quay video. Vừa ăn vừa cười. Ngay lập tức khiến Tô Á và mẹ tôi liên tục mắng chửi. Uyển Uyển, bây giờ khắp nơi đều bị ngập rồi. Sông Liêm Giang cũng vỡ bờ. Con phải cẩn thận đấy. Đừng ra khỏi nhà, biết chưa? Đúng là giám đốc công ty mà. Bố tôi dạy dỗ người khác thật sự rất giỏi.